Xin chào mọi người. Hôm nay tôi xin giới thiệu đến mọi người một mẫu thêu. Đây là một mẫu thêu mới, không nằm trong thư viện của máy. Về máy tôi đã khởi động. Tôi đã kiểm tra và khởi động trong máy làm việc. Ở trên này tôi đã gắn sẵn chỉ thêu rồi. Có 3 màu chỉ và 3 cuộn chỉ đã được gắn sẵn. Tôi sẽ chọn mẫu. Do mẫu nằm trong USB nên tôi chọn nó trong thư mục USB. Tôi lật trang và đây là mẫu tôi chọn. Kích thước của nó là 25,3mm và 39,3mm. Kích thước rất nhỏ. Và khung thêu nhỏ sẽ phù hợp với mẫu này. Tôi đã chuẩn bị sẵn khung thêu rồi. Ở đây tôi đã căng vải và chuẩn bị sẵn hết rồi. Chúng ta chỉ việc lắp khung lên thôi. Khung thêu này tôi có vạch dấu để căng vải lên cho nó chính xác các cái thớ vải. Đây là mặt sau của khung. Bây giờ tôi lắp khung thêu vào máy. Do vải này là loại vải thun có giãn 2 chiều. Do vậy, để đảm bảo cho vải không bị nhăn, không bị co nhiều, tôi lót thêm một lớp lót nữa bằng cái giấy này. Như vậy ta lót 2 lớp. Căng một lớp và lót thêm một lớp ở dưới. Ta căng vải rồi, lắp khung vào. Trước khi chạy máy thì ta đưa thêm một miếng giấy lót ở dưới để đảm bảo cho vải không bị co và nhăn sau khi chúng ta thêu. Về phần chỉ thêu, tôi đã luồn xỏ chỉ sẵn rồi. Chúng ta chỉ việc lựa chọn thông số thích hợp, sau đó thì tiến hành thêu. Ở đây, với cái mẫu này thì chúng ta không cần hiệu chỉnh gì cả. Không di chuyển, để luôn ở giữa, kích thước cũng giữ nguyên. Không cần xoay lật, ta xác nhận luôn và kết thúc lựa chọn này. Đến phần này là phần thiết lập vị trí thêu. Do tôi để ở giữa khung, giữa phần diện tích hình thêu trong cái phần phạm vi thêu. Đến đây ta sẽ cho máy chạy kiểm tra vị trí khung. Trên màn hình tôi nhấn vào biểu tượng này. Hiện giờ kim đang nằm ở giữa vùng thêu. Tôi cho máy chạy để nó kiểm tra. Nhấn vào đây nhé. Ta theo dõi khung này. Khung thêu chạy như vậy và nó trở về vị trí giữa vùng thêu. Khi ta đã kiểm tra rồi và không thấy có cái va chạm gì và chạy như vậy được rồi thì ta ok và chúng ta tiến hành các bước tiếp theo. Tôi nhấn ok. Các bước tiếp theo ở đây là tới đây thì chúng ta có 3 bước tương đương với 3 màu chỉ thêu. Số 0 ở trên đó là chưa thêu mũi nào. Số 927 là số mũi thêu ta sắp thêu. 2 ở đây là 2 phút. 3 ở đây là 3 bước. 3 bước, 3 màu chỉ thêu, tức là sau mỗi bước thêu ta phải thay chỉ thêu. Trong quá trình thêu, mỗi màu chỉ thêu hết khoảng gần 1 phút. Kết thúc tất cả phần này, chúng ta sẽ tiếp tục bước tiếp theo là lựa chọn và điều chỉnh các thông số. Ở trong trang này, trang thiết lập, ở đây ta chỉ cần chỉnh 2 thông số thôi.
Một là thông số về tốc độ, hai là thông số về độ căng chỉ trên. Chỉ dưới tôi đã chỉnh theo suốt dưới rồi, chỉ trên ta sẽ điều chỉnh theo. Về tốc độ, tôi chọn ở đây. Tốc độ tôi đang để là 500 vòng trên phút. Tôi cũng có thể tôi để 500 vòng trên phút được, nhưng với vải này là vải co giãn hơi nhiều nên tôi hạ xuống còn 400 vòng trên phút thôi, để tránh co rút nhiều. Tránh nhăn vải. Ok. Tiếp đến là phần chỉnh chỉ trên, tôi cũng chọn ở trong mục này. Căng trùng chỉ trên ở đây, mẫu trước ta đã chọn là -5. Lúc này trong máy đang để là -4, ta cũng chọn là để -4 luôn. Việc căng trùng chỉ trên phụ thuộc vào điều chỉnh suốt chỉ. Tiếp đến còn một phần nữa. Còn ở đây á, thì ta không chỉnh gì cả nữa thì ta thoát ra. Còn một điều chỉnh nữa nó nằm trong mục này, mục Tension. Chúng ta sẽ điều chỉnh chỉ theo ở trên trùng đi một chút. Hôm trước ta chọn là 3.4, giờ ta để 3.4 hoặc là ta để 3.2. Cho bớt căng đi một chút. Do loại vải này cũng là loại vải co hai chiều, giãn hai chiều. Thời gian thêu là khoảng 3 phút. Và có 3 màu chỉ thêu. Ở đây tôi đã xỏ chỉ sẵn màu chỉ xanh lá rồi. Lát nữa thêu xong, ta phải thay màu chỉ xanh lá nhạt này và sau đó là chỉ màu đỏ hồng này. Nếu đến đây không còn điều chỉnh gì nữa thì chúng ta tiến hành thêu. Trước khi tiến hành thêu, ta hạ chân vịt xuống. Tôi hạ chân vịt đây. Nút khởi động chuyển thành màu xanh lá. Ta chỉ việc nhấn vào và máy làm việc. Tới đây ta kết thúc bước thứ nhất. Tự động cắt chỉ theo. Trong quá trình theo ở bước 1, có đầu chỉ thò ra, ta lên cắt nó đi, cho đỡ vướng vào các bước sau. Ta loại nó đi luôn. Ở đây tôi không luồn xỏ chỉ nữa mà tôi sẽ nối chỉ theo. Tôi sẽ nối, tôi lấy chỉ theo ở trên chỉ này, cắt chỉ màu xanh lá này. Tiếp đến tôi lấy chỉ màu xanh lá nhạt và sẽ nối nó vào. Tôi cặp hai đầu chỉ theo vào. Nối dạng thắt nút vì chỉ theo rất trơn. Và tôi rút chỉ ở đây. Tôi rút cho một lỗ đi qua rồi tiến hành xỏ chỉ qua lỗ kim thêu. Tôi nhấn cần xỏ chỉ thêu.
đã xỏ chỉ xong và kéo sợi chỉ ra đây. Tiếp tục chúng ta lại hạ chân vịt thêu xuống và lại khởi động thêu tiếp, máy chạy. Chúng ta thấy cái chỉ nó thò lên, nó vướng thì khác và nó không vướng thì thôi. Ta xong bước thêu thứ hai. Rồi ta lại cắt chỉ thêu và lại nối chỉ thêu giống bước trước. Tôi tiếp tục rút chỉ. Chúng ta nhớ là phải để cho chỉ thêu nằm yên trong rãnh chỉ. Tới đây ta đưa vào vị trí để chúng ta cắt và xỏ chỉ thêu. Ta đã sâu chỉ màu đỏ xong. Và đây là bước cuối cùng. Chúng ta lại hạ chân vịt thêu. Nhấn nút chạy máy và máy bắt đầu chạy. Kết thúc. Tôi nhấn OK. Ta thoát ra. Đến đây ta có thể tháo khung thêu ra. Gỡ chốt và tháo khung thêu. Đây là sản phẩm thêu đã hoàn thành. Ta kiểm tra thấy sản phẩm thêu rất đẹp. Đây là mặt phía trước. Ta kiểm tra luôn mặt phía sau. Đây là hai lớp lót. Đây là mặt phía sau, có hai sợi chỉ thừa. Mặt phía sau cũng khá mịn. Tỷ lệ chỉ thêu trên, chỉ thêu dưới thế này là đạt yêu cầu. Ta tháo khung ra luôn, tháo vải ra luôn. Đây là sản phẩm
sau khi tháo vải khỏi khung. Tôi xin kết thúc video ở đây. Xin chào, hẹn gặp lại.